Chào mọi người nhé. Hôm nay thì mình sẽ sửa cái nồi Sunhouse Mama IH nhé. Nồi này mình nhận trong tình trạng khách báo là bị lỗi nhé. Đang nấu nó nhảy loạn cái gì đấy. Mình cũng test thử nhá. Đóng điện này. Bật nấu nhanh nhé. Báo E5 luôn này các bạn này. Đấy. Có nghĩa là nó vừa nấu đấy nhận này. Sau này báo E5 này. Theo cái dạng chập chờn này thì mình phán đoán là có thể nó bị đứt, nó có cáp thì đứt cáp nhé, hoặc là cái dây cảm biến lắp vung xuống nhé. Cái phần cảm biến đang có vấn đề, mình chưa thấy nó ăn dòng nhé, để nó chưa, nó chuyển sang hâm luôn này. Mình hủy nhé. Đấy, hủy cái thì nó báo E5 luôn này. Đấy, E5 nó lại nhảy sang hủy này, E5 này. Đó. Là mình tháo ra kiểm tra nhé, kiểm tra xem bị làm sao nhé. Mình sẽ sửa theo cái cách mà mình không biết báo lỗi nhá. Mình trước hết là mình cứ kiểm tra xem có dây dở về cảm biến này nó có bị đứt hay điếc gì không. Kiểm tra những cái cơ bản, những cái đơn giản nhất. Còn những cái phức tạp thì mạch miếc thì sau mình sẽ xử lý sau. Tháo ra nhá, tháo ra để check xem nó bị lỗi gì. Coi như là mình chưa hề biết là cái lỗi E5 là cái lỗi gì nhá. Nhiều khi nó đứt cái cảm biến thôi, rất đơn giản, tháo ra thôi. Còn nhiều khi mình không thông thạo thì thôi mình cứ mang ra thợ họ xử lý cho. Thợ chuyên thì càng tốt, chuyên thì sẽ tránh cái tình trạng bắt nhầm bệnh, sinh ra chữa lợn lành thành lợn què. Cái việc đầu tiên thì mình sửa bất cứ cái thiết bị nào là mình phải quan sát thôi, quan sát xem mạch miếc các thứ là nó có bị cháy nổi không. Nhưng con này nó đã lên này, đã lên được báo lỗi này, khả năng cháy nổ thì nó sẽ rất là ít thôi. Có cháy nổ chắc cháy nổ lên trên phần mạch thôi. Cái này mấy cái nồi Sunhouse nhá, thì ra các bạn có tháo ra thì các bạn biết đấy, nó giống, hình như là giống hệt nhau thì. Mình tháo nhiều thì mình thấy cái nồi này mấy nồi kangaroo chả khác hay nhau đâu. Bo mạch có khi là còn nắp được cho nhau ấy. Này thì mình kiểm tra, có thể là nhiều khi là cái mã lỗi nó khác nha các bạn nhé. Những cái dòng như là kangaroo thì nó hay hay báo lỗi E1. Con này thì đang báo E5 này, không rõ là về phần công suất hay là về phần nào. Check kiểm tra đây. Những cái đơn giản nhất là cảm biến này. Cảm biến thì mình sẽ đo cảm biến trước nhé. Làm những cái gì đơn giản nhất, những cái kiểm tra nhanh mình có thể xử lý được trước ấy. Nhanh thì để mình sửa nhá. Còn khi mình đã biết mã lỗi nó ở đâu rồi thì mình sẽ đánh tập trung vào những cái vùng đấy. Đây, đo dây đỏ này thì khả năng là cảm biến này. Đo cảm biến trước nhé. Đây mình để chế độ đo điện trở này, 200k này. Đây là 90k này, ở nhiệt độ 27 độ C đấy. Nhưng con cảm biến này 100k nhé, là cái mức tiêu chuẩn nhá.
tạm thời gác cái phần mạch này đã. Mình sẽ đo cái dây cảm biến này, màu xanh này khả năng chắc là cảm biến đây nhá. Theo kinh nghiệm là cảm biến này, mình chả nhớ làm gì cả, những cái không cần thiết cũng chả nạp vào đầu làm gì cả. Đo là mình sẽ thấy đây. Đây 88k này. Vậy là phần cảm biến ok nhé các bạn nhé. Đây là về phần dây dẫn này. Dây này, con dây này thì đã đứt đã lối rồi này. Check xem đây có 2 4 6 7 dây này. Mình thử kéo thử nhá, hơi kéo lặng tay một chút để mình check xem có cái dây nào bị đứt không nhá. Đấy, kéo đúng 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 vị trí đứt luôn các bạn này. E5 này, E5 là đứt cái dây màu xanh này các bạn nhé. Mình kéo xem nó còn đứt dây nào nữa không, thì hơi căng căng một chút thôi. Rồi đứt dây nữa này các bạn này, dây màu lâu này. Vậy đứt hai dây nhá, một dây màu lâu và dây màu xanh này. Đấy, coi như là mình sẽ loại bỏ cái phần mạch này nhá. Mạch này thì mình sẽ mang đi vệ sinh sạch sẽ này. Đây các bạn nhìn này, tháo ra thì mình tiện sẽ vệ sinh cho khách hàng, chứ không để này sau khả năng sẽ gây lỗi khác nhé. Đấy là thường là những cái nồi có mặt khiển ấy, thường là sẽ ví dụ có cáp nhé, có cáp hay có dây dẫn nền ấy thì nó sẽ báo lỗi. Thường là mình sẽ gọi là lỗi giao tiếp giữa bo công suất và bo khiển. Đấy, nó lỗi đấy. Thì nó những cái mạch thôi. Đấy là cái phần truyền dẫn đấy. Như là những cái các rắc thôi. Đấy, bây giờ mình sẽ tháo ra, mình sẽ xử lý hai cái dây này đứt nhá. Đây mình đã vệ sinh sạch sẽ này, các bạn nhìn này. Mạch này thì cũng không khác gì những cái mạch con trên Kangaroo nhé các bạn nhé. Nó chỉ khác cái vị trí bố trí thôi. Mình nhớ là trên cái con Kangaroo thì nó sẽ hai con 8050 sẽ ở vùng này. Còn thực chất là mạch giống hệt nhau, không khác gì cả. Nó làm chương trình theo từng hãng lỗi thôi, nó có mã lỗi nó sẽ khác nhau, nên là mình sửa nhiều khi mình phải dựa vào cái biểu hiện của nó nhé. Mình sẽ xử lý chứ không cứ phải tra mã lỗi thì có phải là cái hãng lỗi nào mình cũng tra được mã lỗi đâu. Đấy, như con này mình E5 đấy, E5 thì kiểm tra đang đứt hai cái cọng dây này nên khiển này, không rõ là nó cái cọng dây nào nhưng mình chả cần quan tâm đâu. Mình tháo cái phần trên là mình xử lý nhé. Nhiều khi mình cần quan tâm nó là cái gì đâu, cái vấn đề cốt lõi là mình xử lý cho nó hết lỗi. Thì nhớ rất nhiều cái mình phải nhớ vào đầu, nên nhiều khi là không nên, không cần thiết. Theo mình là không cần thiết, cái gì cũng lạp vào đầu. Đấy, muốn tháo cái phần lắp vung người ta nhá, thì mình sẽ tháo hai con ốc này. Đây, hai cái điểm trắng trắng này. Đấy, mình tháo ốc rồi nha. Tháo ốc này ra thì mình sẽ tháo ra. Ngoài hai con ốc ở trên mình vừa mới vặn ra nhá. Các bạn không quen thì cứ làm chậm rãi đây, cứ từ từ này. Làm khi mình làm đến làm nhiều nó có cái kỹ năng của một cái người tháo lắp rồi, một người thợ rồi, thì lúc đó thì nó sẽ cảm giác sẽ tự đơn giản này. Cái gì thế mình có cái lần đầu sở, cái lần đầu nó bao giờ cái cảm giác lần đầu nó cũng khác nhé. Đấy, như con ốc này nó đang bám mà nó đang xoay tròn này. Đó. Giờ mình tháo cái phần lắp này ra đây, xử lý hai cọng dây thôi.
Nếu mà nó tháo ra nó bị mắc nhá thì các bạn theo check kiểm tra nhé. Đấy, mình tháo cái nó ra rồi này. Còn nếu những con không tháo được, tháo ra nhé, các bạn nhấc cái này ra xem có con ốc nào không. Nhưng con này là không có ốc ở đây này. Đó. Con này trước đây mình cũng xử lý một cái lỗi rồi. Dây đỏ đỏ này. Đây các bạn này. Dây đỏ đỏ trước đây đất mình đã xử lý đây. Xử lý lên tận trên này mới tận xuống dưới kia đấy. Bây giờ mình sẽ tháo cái này ra, mình sẽ xử lý nó triệt để nhá. Nói chung là những cái dòng này thì các bạn dùng thì không tránh khỏi là việc đứt dây rồi. Nó tháo cái này, ống ghen này ra. Đây nó đứt 2 dây, mình nhớ là dây màu xanh này, kéo lên màu xanh này. Một dây nữa màu gì nhỉ? Chả nhớ này. Sao màu lâu này. Đấy, kéo này 2 dây này. Đây mình có cái cụm dây tháo trên cái lồi dù xì. Những cái dây này các bạn phải kiếm những cái dây nó, mình là phải phá cái lồi đấy. Nói chung là trên nồi những cái dây như này thì nó mới thay vào, nó mới đảm bảo chất lượng các bạn nhé. Những cái dây nó cũng có cái tương tự để nó thiết kế để khi mình mở lắp là cái dây nó chịu được nhá. Còn các bạn thay dây điện bình thường thì cũng chỉ được 3 bữa là mình lại phải trả khách hàng thôi. Kể cả các bạn có di chuyển cái vị trí đứt đi thì cái dây của nó không ngon ấy. Dây này mình thay đảm bảo nó còn ngon gấp vạn lần so với cái dây cũ của nó nhá. Cũ của nó mình sờ rất là cứng nhá. Còn cái dây này nó mềm, nó nhiều sợi bé, nó thiết kế rồi. Cái bản thân cái Nhật này họ đang nghiên cứu này. Đó, cái phần dây nào đáng thay, dây nào không đáng thay rồi nhá. Không phải cứ dây điện dẫn là đã ra tốt đâu. Nên tại sao mình làm nó mất công tí thôi, nhưng mà mình có lấy cái khách hàng có cao một chút nha, khách hàng còn lâu đã phải quay lại nhé các bạn nhé. Thay có khi còn bền hơn cả zin này. Phần này mình sẽ xoắn vào, xong mình sẽ hàn thiếc vào, xong mình bó nó vào thì nó đảm bảo nó ngon lành luôn nhá. Hàn là sau mình sẽ tiến hành mình bọc gen vào. Các bạn không có gen thì các bạn cứ cuốn băng dính vào được. Cố định làm sao cho cái này cái điểm hàn này nó không bị lắc lư nhá, thì nó sẽ cứng, nó sẽ dễ gãy nhá. Thế nào mình sẽ xử lý một phần con dây này. Con dây màu xanh này mình sẽ cắt cái dây màu trắng này ra để mình dễ phân biệt nha. Cái dây này khá là tốt này. Nhiều khi mình phá lồi là mình thấy cái dây này nó ngon là mình phải cắt, mình giữ lại. Không phải là cái đoạn dây nào của trên cái lồi mình cũng giữ đâu. Dây này nó khá là ngon này, các bạn nhìn thấy sợi nó rất là bé, nó từ này. Sao nó bẻ, nó chưa chịu được những cái nhiều lần bẻ nhá, nhiều lần uốn nhá. Các bạn nhìn thấy cái dây này, để mình zoom cho các bạn xem này. Tại sao mà mình bảo là thay mình còn ngon hơn cả zin nhá. Các bạn nhìn này, cái sợi bên này này, bên zin này nó to hơn nhá. Cái sợi này nó mềm và nó nhỏ hơn nhá, thì nó sẽ bền theo thời gian hơn. Nên tại sao các bạn thấy đấy, lồi Nhật mấy hàn này nó sẽ chất lượng, nó sẽ hơn là so với những cái nồi Trung Quốc hay nồi Việt Nam nhé. Bản thân từ cái dây dẫn, cái chất lượng dây dẫn nó cũng đã ok hơn rồi.
cái thiết kế nó cũng đảm bảo hơn nhá. Chứ còn nói chung là cái đồ nào thì sớm muộn thì nó cũng hỏng thôi, không có gì vĩnh cửu cả. Bền thì nó còn phải phụ thuộc vào cái môi trường đấy. Như con người chúng ta thế, cày cuốc nhiều thì nó phải hao mòn, máy móc chạy nó phải có bảo dưỡng, thay định kỳ, thay thường xuyên nhé, thì nó mới bền được. Tại sao Nhật nhiều vòng bi nó chạy, nó tính theo giờ hoạt động là nó đã tháo rồi, nên là máy móc của họ ít khi phải dừng. Thường là có cái thời gian nó sẽ bảo dưỡng nhé. Như mình trước mình làm Microsoft đây, bảo dưỡng theo tuần nhé, theo tháng, theo quý, theo những cái chu trình nó có định sẵn này, nên là máy móc nó sẽ không bị dừng lâu. Đây mình sẽ bọc cho nó hai cái lớp gen này, một cái gen trong, một cái gen ngoài, cắt là 4 đoạn này, bọc trong bọc ngoài, bao cho nó không lo ẩm luôn. Làm như này thì mình sẽ mất thời gian hơn, sửa cho khách hàng nó sẽ một cái lồi nó sẽ mất thời gian hơn là so với mình cứ kéo cái dây ra mình hàn này, phát này, chưa đến 5 phút đã xong này. Các bạn có ghen thì vào nhìn nó sẽ đẹp hơn. Đó, được một lớp rồi, cho thêm một lớp ghen nữa là đảm bảo nó vừa bền vừa đẹp thôi. Đấy, thế là mình xử lý cái phần này thôi. Phần này sau mình xuống dưới là mình xử lý tiếp như phần trên này là rồi, là ok ngay. Đó, xong rồi mình luồn dây vào thôi. Muốn luồn cho nó dễ nhé thì các bạn này, vuốt cái này ra, cái dây này mình thay nó cũng khá là dài, cắt là dài nên là khi luồn xong mình cũng có thể cắt bớt đi được. Cái này các bạn có thể xoắn nó vào. Các bạn sợ nó tuột thì mình hàn ít thiếc vào đây thì mình luồn cho dễ nhá. Như này thì mình nghĩ là nó sẽ luồn dễ rồi. Giờ mình luồn vào đây. Đó. Rồi mình luồn xuống dưới đây. Còn mình không muốn tháo nữa, mình luồn cho dễ thì mình phải tháo cái khung này ra nhé các bạn nhé. Đó, mình như này mình. Đó, các bạn nhìn này, mình đã luồn này. Cái dây của nó mềm nên là rất là dễ luồn nha. Đấy, cơ bản là đã như này đã được phần nào rồi nhá. Cái dây này mình sẽ túm nó vào nhé, túm nó vào cho nó đúng vào rãnh của nó. Dây này nó rất là dễ đứt đấy, những cái thay dây nào các bạn thay được cái dây ngon nó sẽ bền này. Đây mình sẽ buộc túm vào cho nó gọn nhé. Xong rồi mình lắp vào này. Sau khi co kéo cho nó làm sao cho nó hợp lý nhé, thì mình bắt ốc vào rồi. Nhớ cái gioăng này các bạn là cái gioăng này các bạn tháo cái nắp gioăng ra này và đẩy cái phần gioăng này cho nó xuống cho nó chuẩn nhé. Rồi, xong cái phần đấy rồi, phần trên này, giờ mình xử lý cái phần dưới nhé. Đây cái dây này mình, các bạn nhìn này, mình cam lên rồi nó thừa lên đây này. Các bạn có thể đấu luôn vào đây cũng được nhá, đấu luôn vào đây này. Để sau nó có đứt thì mình rốn lên nhá. Cái khoảng dây này nó mình bây giờ mình cắt đi nó hơi phí này các bạn này. Sau nó đứt thì mình có thể rốn nó lên và mình vẫn giữ được cái khoảng cách dây nó ngon này. Nó hơi như lòng vòng cái rũ dây này thôi, các bạn buộc không buộc túm vào là được.
Sau mà nó có đất thì mình co lên một chút lên trên là mình vẫn dùng được cái dây cũ nhé. Cái này thì mình đảm bảo là phải vài năm nó mới bị lỗi nhá. Đây các bạn nhớ nhá, cái màu lúc nãy là màu màu lâu thì mình đấu với dây màu đen này, và dây màu trắng này mình để đấu với dây màu xanh này. Đấy, nhớ nha, tại vì màu dây mình khác nhau nên là khi đó mình phải xử lý làm sao đừng có đấu nhầm nhá. Đấu nhầm là ra vấn đề luôn đấy. Hay làm tương tự như cái phần ở trên bên trên nhá. Mình đã xử lý xong cái phần ở bên dưới nhé các bạn nhé. Ở bên dưới thì mình làm như cái phần bên trên đây. Làm mình thì không cắt đi cái phần thừa nhé. Mình để nó dài ra. Sau này nó có cái đất thì ngắn thì mình chỉ cần kéo cái sợi dây nó căng lên là mình sẽ xử lý được. Mình không phải thay cả cái dây khác. Các bạn nếu mà đã sửa những cái lồi này nhé, thì khi mình lắp vào mình sẽ thấy nó rất giống cái lồi kangaroo nhé các bạn nhé. Từ vị trí ốc bắt than ốc bắt mạch cái phần này rất giống nhá. Ra nó chỉ khác cái vị trí lắp thôi. Giờ mình sẽ lắp vào nhá. Cái này bẩn này các bạn xịt qua nhá. Cái phần này bụi bẩn là nó sẽ bám lên quạt, là mình vừa vệ sinh mất công vệ sinh quạt thì vệ sinh cái lắp cái đế này đi nhá. Mình đã vệ sinh rồi nhá, lắp sơ cua rồi, chưa bắt ốc chân này. Mình cắm mình test luôn nhá, test xem là còn lỗi không nhá. Còn lỗi thì mình sẽ tháo ra, đỡ mất công vặn ra vặn vào. Mình làm như này thì mình cũng kiểm tra được 90% là nó sẽ chuẩn rồi các bạn. Mình sẽ cấp nguồn nhé, cắm thẳng đi, không phải sửa công suất nên cứ cắm thẳng đi. Không thì an toàn thì cứ cắm qua bóng chống chập nhá, xem nó có vấn đề gì không nhá. Bật lên này. Đấy, đã không có hiện tượng này. Trước khi đó bấm nấu là nó sẽ chuyển hủy luôn này, chuyển nó cái nút ấm luôn này, nấu nhanh này. Này, giữ 2 giây hoặc là chờ 2 giây mình không nhớ lắm đâu, là nó sẽ chuyển sang nấu nhá. Cắm điện trực tiếp này, bấm nút nhanh này. Cái này chỗ này là giữ 2 giây để hủy này. Đấy, mình chạm vào đây cái nó bấm mình hủy ngay này, giữ 2 giây để hủy này, bấm nút nhanh này. Một số dòng thì nó sẽ tự nhận luôn nhé, còn cái này có chữ bắt đầu này. Do cái đèn nó hơi sói mình nhìn không để ý mất, quên không bấm bắt đầu này, nó không chạy đấy. Đấy, mình bấm nó đã chạy này các bạn này, đã ăn dòng nhá này. Lama này, 1000 gần 1200W nhá. Đấy, các bạn test đến lúc nó chuyển ủ là ok nhá. Như này là các bạn đã xử xong cái lỗi E5 trên cái nồi sân hồng mama cao tần nhá. E5 mình kiểm tra hiện là nó đứt 2 cái dây màu lâu và dây màu xanh nhá. Đấy, mình đã xử lý là nó đã chạy ăn dòng này. Mình test này khả năng nó sẽ ok thôi, không vấn đề gì nữa đâu. Cái video mình cũng xin kết thúc tại đây nhá. Các bạn có vấn đề gì thì cứ comment ở bên dưới nhá. Và những cái lượng mã lỗi như là nó đứt cảm biến thì mình có thể check luôn mà, có thể rút cảm biến ra hoặc là tăng cái giá trị cảm biến nó lên thì là mình sẽ check được nha. Mấy cái lỗi này nó cũng đơn giản thôi, cái này nó không liên quan đến cái phần mạch cả. Đấy. Video cũng xin kết thúc đây nhé. Các bạn nhớ cho mình một like nhé, một đăng ký nhé.
Cảm ơn các bạn đã xem nhé. Xin chào.